Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn học sinh viết bản cam kết không nói chuyện trong giờ học. Trước khi vào soạn thảo, chúng ta vào mục Page Layout, vào Size, chúng ta chọn của giấy A4. Sau đó chúng ta vào mục Margins, Custom Margins. Chúng ta sẽ căn lề trên 2, trái 3, dưới 2 và phải 2 cm. Chúng ta nhấn OK. Vào tab Home, chúng ta chọn phông Times New Roman cỡ 13 hoặc 14. Ở đây tôi để cỡ 14, giãn dòng tôi để 1.15. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành soạn thảo. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập, tự do, hạnh phúc. Chúng ta in đậm căn giữa, sau đó vào Insert, Save để chúng ta gạch trên bên dưới. Tiêu đề chúng ta sẽ để là bản cam kết không nói chuyện trong giờ học. Viết in hoa, in đậm hoặc căn ở giữa. Kính gửi thầy cô giáo chủ nhiệm cùng toàn thể thầy cô bộ môn lớp 10A1. Phần kính gửi chúng ta in đậm hoặc căn ở giữa. Tên em là Nguyễn Văn A. Sinh ngày 23 tháng 8 năm 2025. Chúng ta ghi ra. Học sinh lớp 10A1, trường trung học phổ thông Thăng Long. Hôm nay ngày mùng 8 tháng 12 năm 2020, trong tiết toán của thầy Minh, em đã có hành vi nói chuyện trong giờ học. Hành vi vi phạm nội quy trường lớp, đó là nói chuyện riêng trong giờ học. Bản thân em nhận thấy đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng. Làm ảnh hưởng tới lớp và thầy cô. Tới lớp và khiến thầy cô phiền lòng. Em đã nhận ra lỗi của mình và em xin cam kết từ nay sẽ không tái phạm khuyết điểm này nữa. Kính mong nhận được sự tha thứ của thầy cô. Em xin chân thành cảm ơn. Tiếp theo, nếu các bạn học sinh ở Hà Nội thì ghi Hà Nội, ngày, ví dụ ngày 8 tháng 12 năm 2020. Ngày các bạn viết bản cam kết này.
học sinh cam kết, ký và ghi rõ họ tên. Chúng ta căn ở giữa và kéo sang góc bên phải, học sinh cam kết in đậm, ký và ghi rõ họ tên, chúng ta in nghiêng. Thì trên đây tôi vừa hướng dẫn các bạn cách viết bản cam kết không nói chuyện trong giờ học. Để tải mẫu cam kết này thì các bạn vào đường link tôi đặt bên dưới phần mô tả. Chúc các bạn thành công. Xin cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào.